đang vô phần thành phố Buôn Ma Thuột ha. Đây quý vị xem đây. Là xã Hòa Thuận. Xã Hòa Thuận ha. Hòa Thuận thành phố Buôn Ma Thuột Đắk Lắk. Trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột còn cách 14 km. Nhiều người mà trắng là trắng bóc luôn ha. Cây Bồ Đề to đấy.